Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sau khi ly hôn, họ vẫn đón sinh nhật cùng con, không hề cãi vã hay nổi nóng. Liệu đây là tình cảm gia đình hay chỉ là trò đùa của trí tuệ cảm xúc? Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng nhau đón sinh nhật con sau khi ly hôn, gây ra tranh cãi gay gắt. Liệu đó là sức mạnh của tình cảm gia đình hay sự thể hiện trí tuệ cảm xúc cao độ? Dưới sự chú ý của giới giải trí, họ đã định nghĩa lại cách các cặp đôi ly hôn nên tương tác với nhau. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, ngay cả sau khi ly hôn, vẫn có thể cùng nhau đón sinh nhật con, khung cảnh trông rất hòa hợp. Đây là kiểu làm ăn gì vậy? Tôi thấy mệt mỏi thay cho họ. Lần đầu tiên đọc được tin này, tim tôi hững một nhịp, tự hỏi liệu kịch bản showbiz có lại sụp đổ nữa không? Thông thường, ly hôn sẽ kết thúc bằng sự xa cách nhục nhã hoặc một cuộc đấu khẩu cay đắng, nhưng tại sao hai người này lại có thể ngồi lại với nhau và tổ chức sinh nhật cho con như một gia đình? Cần phải có trí tuệ cảm xúc nào, hay chỉ là sự miễn cưỡng mới có thể làm được điều này? Tôi vẫn nắm chặt điện thoại, cảm thấy một luồng năng lượng khó hiểu trào dâng. Tôi cần tìm một nơi để nói ra những lời này. Khi hai người chính thức công bố kết hôn, đó là một sự kiện hoành tráng, như thể họ thực sự gắn bó với nhau. Vậy mà chỉ vài năm sau, họ lại chính thức tuyên bố ly hôn. Tốc độ này khiến người ta tự hỏi liệu họ đã không lên kế hoạch cho một mối quan hệ lâu dài ngay từ đầu, hay đã có điều gì đó bất ngờ xảy ra trong quá trình này mà chúng ta không hề hay biết. Và giờ đây, với sự việc này, liệu họ có thực sự gạt bỏ mọi bất hạnh vì con cái và quay trở lại với một mối quan hệ tự nhiên hơn, hay họ chỉ đang cố gắng phô diễn trí tuệ cảm xúc cao cho công chúng thấy? Sự cân bằng giữa hai người này thực sự khó nắm bắt. Tôi nhớ khi họ ly hôn, tuyên bố của họ là chúng tôi chia tay trong hòa bình và sẽ vẫn là một gia đình trong tương lai. Lúc đó nghe có vẻ khá chính thức, bởi việc tuyên bố ly hôn chưa bao giờ là dễ dàng. Nhưng giờ đây, nhìn thấy họ bên nhau, cùng con, và thậm chí trông khá tự nhiên trong ảnh. Thật thú vị, nghĩ mà xem, khi một cặp đôi ly hôn, dù vì con cái, họ hiếm khi có được những khoảnh khắc thoải mái bên nhau như vậy. Luôn có một chút ngượng ngùng hoặc cố tình giữ khoảng cách. Nhưng với hai người này, nếu những bức ảnh là thật, họ đã đưa định nghĩa gia đình lên một tầm cao mới. Tôi không nói họ tệ, tôi chỉ nghĩ rằng có thể có rất nhiều điều ẩn giấu đằng sau chuyện này mà chúng ta không thể thấy. Họ đã trao đổi riêng tư một cách trôi chảy như thế nào để sắp xếp buổi họp mặt gia đình này một cách tự nhiên như vậy? Hay có lẽ họ đã quen với việc giữ hình tượng nhất định trước công chúng từ lâu, và sự đứng đắn này đã trở thành một phần trong cuộc sống xã hội của họ. Nhìn kia, Triệu Lệ Dĩnh luôn là hình ảnh một người phụ nữ mạnh mẽ, tập trung vào sự nghiệp. Lần này, cô ấy trông thật hào phóng và đàng hoàng, không hề có cảm giác xa cách như những người yêu cũ. Phùng Thiệu Phong, mặc dù trước đây đã có một số cuộc thảo luận về mối quan hệ của mình, nhưng diễn xuất lần này của anh ấy cũng có vẻ rất chín chắn và hợp tác. Sự kết hợp của họ ban đầu khá bất ngờ, một người là ngôi sao đang lên, người kia là diễn viên xuất thân từ gia đình giàu có, tạo cảm giác như sự va chạm của hai thế giới. Cuộc hôn nhân, việc sinh con, và sau đó là cuộc ly hôn của họ vốn đã rất được quan tâm. Giờ đây, với diễn biến này, mọi người lại càng tò mò hơn về hiện tượng cặp đôi người nổi tiếng. Liệu họ có thực sự đạt được tinh thần tình yêu phai nhạt, tình cảm gia đình bền vững, hay đây chỉ đơn giản là một hình thức tương tác xã hội phức tạp hơn? Nếu một người bình thường có thể làm điều này sau khi ly hôn, chắc chắn họ sẽ được khen ngợi vì trí tuệ cảm xúc cao, khôn ngoan và có trách nhiệm. Nhưng người nổi tiếng thì khác, mọi hành động của họ đều bị phóng đại và diễn giải với đủ loại ý nghĩa. Vậy, khi họ làm vậy, liệu họ có cân nhắc đến cách diễn giải này không? Phải chăng việc này chỉ đơn giản là để dập tắt những đồn đoán bên ngoài, hay để bảo vệ giá trị thương mại của cả hai bên? Suy cho cùng, bất kỳ tin tức tiêu cực nào cũng sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của họ. Nếu cuộc đời của Triệu Lệ Dĩnh giống như một cuốn tiểu thuyết thú vị thì chuyện tình của cô lại là một bộ phim hồi hộp. Dù giờ ai cũng gọi cô là nữ hoàng, nhưng ai mà ngờ được ngày xưa, cô gái quê mùa, người mà ngay cả các nhà tuyển dụng cũng chẳng buồn để mắt đến, lại bỗng chốc trở thành ngôi sao nhờ Hoa Du Ký. Lúc đó, khán giả vẫn còn đang bàn tán liệu cô có phải chỉ vì quá đáng yêu hay không, nhưng cô đã âm thầm khẳng định mình là một bảo chứng rating. Nhưng ngành giải trí không chỉ đòi hỏi kỹ năng diễn xuất, nó còn cần một chút may mắn. Có người nói, vận động viên tài năng chỉ hợp với chạy nước rút, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã thể hiện sức bền marathon qua hành động của mình. Từ ngây thơ đến sắt đá, sự quyết liệt của Từ bán hạ trong Phong Phong bán hạ khiến nhiều khán giả trung niên phải thốt lên, quả là một người phụ nữ có thể chiến đấu kiên cường. Cư dân mạng thậm chí còn nói đùa, Tiểu Cốt bị sa thải và tìm được công việc mới, chuyển từ tưởng tượng sang thép, tiếc là trên đời không có bàn tay vàng. Trong kịch, bạn có thể làm đi làm lại, nhưng tình yêu ngoài đời không giống như trong phim truyền hình, nơi bạn có thể làm điều đó bất cứ lúc nào. Tin đồn vẫn tiếp diễn, và mối quan hệ mới này khó có thể nói là đúng hay sai, nhưng mẹ mạnh mẽ,
khiến mọi người phải rơi nước mắt. Cô và Phùng Thiệu Phong gặp nhau trên phim trường, hai người, một người trầm ngâm, một người sôi nổi, trông như một cặp trời sinh. Đúng lúc người hâm mộ đang suýt xoa trước những khoảnh khắc ngọt ngào của họ bất ngờ tuyên bố kết hôn, rồi lại bất ngờ tuyên bố ly hôn, khiến mọi người đều bất ngờ. Có một thời gian, Internet bị chi phối bởi chủ đề liệu họ có tái hợp hay không, thu hút sự chú ý còn hơn cả lịch trình chương trình gala Tết Nguyên đán. Gần đây, những bức ảnh paparazzi chụp Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Âm đi mua sắm và diễn xuất tình tứ bên nhau đã gây xôn xao dư luận. Một số cư dân mạng bày tỏ sự lo lắng về khoảng cách tuổi tác, trong khi người hâm mộ thì thốt lên, sao không tìm người nào đẹp trai hơn, tốt hơn nhỉ? Cả hai bên đều không lên tiếng, khiến dư luận tự suy đoán xem tin đồn này có đúng hay không. Điều thú vị là, mỗi khi tin đồn xuất hiện, sự chú ý lại đổ dồn về phía trẻ con. Suy cho cùng, trẻ con mới là những người trực tiếp chứng kiến toàn bộ thế giới người lớn diễn ra. Giữa lúc mọi người đang xôn xao về mối quan hệ mới của họ, một đoạn video đã khiến cộng đồng mạng dậy sóng. Triệu Lệ Dĩnh bị camera ghi lại cảnh đi mua sắm cùng con trai, gây nên làn sóng phẫn nộ. Nhiều cư dân mạng có lý lẽ đã lên tiếng chỉ trích, làm ơn đừng quay phim trẻ vị thành niên nữa được không? Một người khác mỉa mai, đây chính là điều Phùng Thiệu Phong sợ nhất. Những bình luận này tuy đau lòng nhưng cũng không thể tránh khỏi cha mẹ nào lại không muốn con mình tránh xa vòng xoáy Internet chứ. Quyền riêng tư của gia đình người nổi tiếng rất khó được bảo vệ. Ai sẽ phải trả giá cho việc thống trị giao thông? Những người của công chúng thường dễ bị chú ý, nhưng vấn đề là, dù bạn có thể chọn cách đón nhận sự chú ý thì việc ngăn chặn nó ảnh hưởng đến gia đình bạn lại rất khó khăn. Khi truyền thông bị chi phối bởi những chiêu trò câu view, nhắm vào cả trẻ em, bữa tiệc giải trí sẽ bị bóp méo. Một số tài khoản mạng xã hội thậm chí còn sử dụng ảnh trẻ em được chụp lén như một chiêu trò để thu hút lượt truy cập, vượt quá giới hạn. Hành vi này không chỉ xâm phạm quyền riêng tư mà còn có thể để lại những tổn thương tâm lý cho trẻ em. Nói thẳng ra, đó là việc đánh đổi nỗi đau của người khác để lấy lợi ích cá nhân. Hơn nữa, tôi đã xem kỹ bức ảnh, tôi thấy trên điện thoại nên không biết có phải thật không, nhưng trông khá thật. Trẻ em đứng ở giữa, xung quanh là người lớn, không khí rất thật. Nếu không muốn nói là chân thật, thì diễn xuất cũng rất tuyệt vời. Vấn đề là, diễn xuất này dành cho ai? Là vì người hâm mộ, để họ cảm thấy mình là những bậc cha mẹ tốt, một gia đình tốt? Hay là vì truyền thông, để ngăn họ tìm ra bằng chứng bất hòa? Hay là vì chính họ, để nhắc nhở bản thân rằng dù có chia tay, họ cũng không thể bỏ rơi con cái và để chúng phải chịu đựng nỗi đau từ sự bất hòa của cha mẹ? Tôi cảm thấy chắc hẳn phải có những cân nhắc phức tạp đằng sau việc này. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh hiện đang thăng hoa, với hàng loạt bộ phim ăn khách sắp ra mắt. Cô ấy cần một hình ảnh ổn định và tích cực để củng cố đế chế kinh doanh của mình. Phùng Thiệu Phong, tuy không quá nổi tiếng, nhưng là người thừa kế tập đoàn gia đình, hình ảnh trước công chúng của anh cũng quan trọng không kém. Trong tình huống này, việc duy trì sự tôn nghiêm và sự hòa hợp có lẽ quan trọng hơn bất cứ điều gì khác. Về phần con cái, chúng vô tội, nếu họ thực sự đặt tình yêu thương dành cho con cái lên hàng đầu và không để việc ly hôn ảnh hưởng đến sự phát triển của con, thì đó quả thực là một thành tựu đáng ghi nhận. Tôi tin rằng họ thực sự muốn cho con cái một tuổi thơ tương đối trọn vẹn. Suy cho cùng, con cái là thành quả của tình yêu thương và sự quan tâm chung của họ. Nhưng là người ngoài cuộc, tôi không khỏi thắc mắc không biết bầu không khí hòa hợp này bao nhiêu phần là tình cảm chân thành, bao nhiêu phần chỉ là màn kịch. Có lẽ chính sự ra đời của đứa con đã cho họ một mục tiêu chung, một lý do để buông bỏ những mâu thuẫn trong quá khứ và cùng nhau đứng trên một chiến tuyến. Mối liên kết gia đình này đôi khi còn mạnh mẽ và bền vững hơn cả tình yêu. Tôi chợt nhận ra rằng đôi khi, nhiều thứ trong cuộc sống không phải lúc nào cũng trắng đen rạch ròi. Ly hôn không có nghĩa là từ nay trở đi hai người sẽ là kẻ thù. Nhất là sau khi có con, mối quan hệ càng trở nên phức tạp và tinh tế hơn. Những lựa chọn họ đưa ra lúc này có thể là những gì họ tin là tốt nhất cho cả con cái và bản thân. Tôi chỉ là một người lướt điện thoại, theo dõi những tìm kiếm thịnh hành và không thể không phàn nàn. Cuộc sống của họ, lựa chọn của họ, tôi không thể hiểu hết, cũng không có quyền phán xét. Nhưng tôi đã chứng kiến một vụ ly hôn nổi bật giữa đám đông. Liệu đây là chiến thắng của tình cảm gia đình hay một trò chơi trí tuệ cảm xúc cao siêu? Có lẽ chỉ có chính họ mới hiểu rõ nhất. Trong thời đại tỷ lệ ly hôn ngày càng cao, hình mẫu ở bên con cái của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong mang lại sự giác ngộ gì cho những người bình thường như chúng ta?